khủng, mưa tầm tã mưa, nói chung là không biết người ta gọi là mưa gì nữa. Mưa, nói chung là mưa tầm tã, mưa to, mưa lớn, mưa gì mình cũng không thể miêu tả nổi. Nhìn nó kinh khủng. Là cần gạt ô tô nhà mình là phải gạt độ số 3 chứ không phải không? Này, nghịch nghịch nó đánh nó bây giờ. Rồi, vừa mưa tầm tã, mưa lớn, mưa to, giờ này mưa nhỏ nhỏ, mưa bình tĩnh, mưa từ từ. Tôi không xào nữa, các bạn cứ xem đi. Trời thế này người ta gọi là trời không có may mắn. Trời may mắn. Không biết là ông trời làm cái gì mà nhiều nước rơi xuống thế. Đây các bạn ạ, bây giờ nó lại mưa tầm tã, mưa lớn, mưa to, mưa kinh khủng. Bây giờ là ba bố con mình đi chơi nhưng mà cũng không biết là chơi ở đâu nữa. Đêm bơ vơ, không nơi lương tựa. Đấy, cứ đi mãi không biết là đi đâu. Cứ đi, có chỗ nào vui là tạt vào chơi xong rồi đi. Nói chung bây giờ mình không biết đi đâu nữa. Thôi đó. Biết giờ có ai mời rượu mình không? Hiện tại giờ bụng rất đói. Và thằng kia đã ăn rất nhiều quà rồi. Thế sao mà không mua gì để ăn đi? Hết tiền. Hết tiền à? Cho này. Ăn nó, để cho này. Các bạn thành viên là nói chung là bé nhỏ trong gia đình của mình thì ăn tham ăn tục uống. ăn rất là nhiều ăn thùng mà. uống chậu đánh giáp răng. Chị hổ có giấy răng thử răng dụng. Mặt hỏi. Quay đi nhau đi. Mưa tầm tã các bạn ạ. Mưa này không biết giờ. Bây giờ mình đói quá không biết ai gửi cơm ăn không nữa. Ôi, không có đâu nhá. Đó. Có cái thằng Bạn có biết quán chia sẻ nào ngon không để tôi đưa hai thành viên của tôi vào để cùng thưởng thức nhậu nhẹt buổi mưa chiều cuối tuần.